Hello anh em, sắp game lên sóng rồi đây. Cuối năm rồi và như anh em cũng thấy, 2023 là một năm thành công của game mobile. Trong đó, những tựa game mobile offline phải nói là càng ngày càng được yêu thích. Nhất là các tựa game off đa dạng chủ đề, độc lạ về lối chơi, đồ họa ổn áp mà dung lượng lại còn siêu nhẹ. Và vì lẽ đó, hôm nay sắp game tôi tổng hợp lại cho anh em những tựa game mobile offline được săn đón nhất năm. Và tất nhiên rồi, game có đủ thể loại uy tín cho anh em lựa chọn nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Đầu tiên là một tựa game kinh dị sinh tồn giải đố có tên Sclerosis, a Horror Game. Game có bối cảnh rất độc đáo với một tòa lâu đài cổ như trong truyện cổ tích. Nhưng ở đấy không có công chúa, cũng chẳng có hoàng tử, mà thay vào đó là những bóng ma từ quá khứ. Nhiệm vụ của anh em là phải tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra ở trong tòa lâu đài bằng cách giải những câu đố hóc búa, nhưng cũng rất gay cấn vì phải chạm trán với những con ma siêu khủng bố tinh thần. Game sở hữu một câu chuyện vô cùng ám ảnh. Cái cảm giác đeo bám anh em từ đầu đến cuối chắc chắn sẽ kích thích từng neuron thần kinh. Hơn nữa, đồ họa của game phải nói là đỉnh của chóp, nâng tầm cái sợ hãi lên gấp trăm lần. Nếu anh em yêu thích các thể loại game kinh dị giải đố ám ảnh thì đây là cái tên nhất định phải thử qua. Cái tên tiếp theo là I'm Fireman Rescue Simulator. Đây là một tựa game mô phỏng công việc của lính cứu hỏa với đầy đủ nghiệp vụ từ lái xe trên đường đến trận hỏa hoạn cho đến các thao tác tại hiện trường. Và tất nhiên rồi, anh em sẽ vào vai một lính cứu hỏa đang chuẩn bị làm nhiệm vụ, như việc nhanh chóng lên xe khi nhận được tin báo cháy. Sau đó là một loạt công việc được triển khai cứu hỏa tại hiện trường y như thật. Anh em sẽ phải học cách sử dụng những công cụ cứu trợ cơ bản từ ống nước, vòi xịt, bình cứu hỏa cho đến việc tiếp cận với những thiết bị chữa cháy hiện đại. Trong game cũng sẽ cung cấp cho anh em nhiều mẫu xe hiện đại với khả năng chữa cháy khác nhau, cùng với một kho nhân vật, skin, vũ khí đẹp mắt, ấn tượng. Tuy chỉ là game nhẹ với 122 MB cùng cấu hình yêu cầu rất thấp, nhưng cả đồ họa lẫn nội dung của I'm Fire Rescue Simulator vẫn rất sắc nét và đầy đủ, không kém cạnh những tựa game mobile online khác. Anh em tham khảo trải nghiệm nha. Cái tên thứ ba, Westy Wild Colorado Cowboy. Đây là một tựa game nhập vai lấy chủ đề cowboy khá thú vị. Hiện tại, game phát hành trên nền tảng Android chỉ với 300 MB tải về. Với nền đồ họa 3D được trau chuốt tỉ mỉ, tái hiện rõ nét khung cảnh miền viễn Tây cùng nhiều trang phục, vũ khí đậm chất cowboy sẽ đem đến cho anh em trải nghiệm khá mới mẻ. Gameplay của Westy Wild Colorado Cowboy phù hợp với những anh em muốn có một hành trình dạo chơi trong thế giới mở với hệ thống nhiệm vụ đa dạng cùng sự hướng dẫn tận tình của các NPC. Và dù chỉ là một tựa game offline nhưng thành bại tại kỹ năng, anh em cũng cần rèn luyện kỹ năng bắn súng điêu luyện để có thể tự tin đương đầu với những thế lực hùng mạnh và tàn bạo ở trong game. Westy Wild Colorado Cowboy sẽ mang đến một cuộc phiêu lưu vĩ đại băng qua những con đường mòn, lang thang qua những vùng đất rộng lớn của phương Tây, chạm trán với những băng đảng khát máu và có chân chứ chi khi chưa tải game nhỉ. Tựa game offline tiếp theo, đây sẽ là một cuộc chạy đua kinh điển của các loài thú, mang đến một góc nhìn khác hẳn, thú vị và vô cùng mới mẻ. Wild Runner đã phát hành trên cả hai nền tảng là Android và iOS với dung lượng xương chỉ tầm 500 MB. Gameplay của Wild Runner không đòi hỏi phải cày cuốc quá mệt mỏi hàng giờ đồng hồ. Anh em chỉ cần lựa chọn một trong 12 loài động vật bắt đầu cuộc đua trong game. Trong mỗi bản đồ sẽ có vô số chướng ngại vật và cả thời tiết mưa bão y như thật, ảnh hưởng đến khả năng nghe nhìn của anh em. Nhưng đây chính là lúc để anh em sâu kỹ năng nên đừng thấy khó mà bỏ qua nha. Nhìn chung, đây là một tựa game mobile offline khá mới mẻ nhưng có lối chơi đơn giản, thân thiện, vui nhộn và phù hợp với đa số anh em game thủ bận rộn hoặc muốn xả stress. Tựa game tiếp theo được đánh giá khá cao từ các tiêu chí như gameplay vui nhộn, giải trí nhưng có phần điên rồ, và đó là Only Up 3D Parkour Adventure. Đây là một tựa game được lấy ý tưởng từ Only Up với lối chơi không quá phức tạp. Trong game, em sẽ phải thực hiện công việc là chạy nhảy, leo trèo để vượt qua các chướng ngại vật. Game sẽ có những checkpoint trong hành trình vượt chướng ngại vật và anh em không cần phải bắt đầu lại mọi thứ từ vạch xuất phát nếu lỡ xui xẻo đóng hỏng sớm. Game sở hữu đồ họa khá ổn nhưng theo nhiều anh em nhận xét, cả về đồ họa lẫn tính năng khác ở trong Only Up 3D Parkour Adventure không được như bản gốc, nhưng về mặt giải trí thì tựa game này vẫn có thể chấp nhận được. Nếu anh em chưa từng chơi Only Up PC thì có thể tải Only Up 3D Parkour Adventure như một tựa game thay thế tuyệt vời ở trên mobile. Tiny Robot Portal Escape là tựa game phiêu lưu giải đố trốn thoát. Trong game, anh em sẽ đồng hành một nhóm robot nhỏ đáng yêu khi chúng bị mắc kẹt trong thế giới bí ẩn chứa đầy những câu đố. Vai trò của anh em là người hướng dẫn cho các robot ở mỗi cấp độ, hỗ trợ chúng vượt qua các câu đố và vượt chướng ngại vật khó. Có một loạt cánh cổng ở trong game và mỗi cổng đều dẫn đến một địa điểm khác nhau với một câu đố đặc biệt cần giải đáp. Tuy nhiên thì nhiệm vụ nó không đơn giản như thế. Level càng lên cao thì độ khó càng tăng. Lúc này sẽ có nhiều câu đố cân não hơn thế nữa. Với nghệ thuật đầy màu sắc, bầu không khí thư giãn, những câu đố học búa và những trò chơi nhỏ thú vị, đây chắc chắn sẽ là một tựa game giải trí cực phê.
Tiếp theo là một tựa game nhập vai hành động chặt chém bối cảnh Nhật Bản mang tên Ninja Alien Survival Arena. Game có đồ họa 2D màn hình ngang với góc nhìn từ trên xuống, tạo hình nhân vật đậm phong cách của Nhật Bản. Bối cảnh game diễn ra trong thời phong kiến của Nhật Bản, xuất hiện một chủng loại người ngoài hành tinh đã tấn công các ngôi làng và buộc người dân phải chạy trốn. Giữa tình cảnh rối ren đó, anh em chính là một người hùng xuất hiện cứu rỗi những người dân vô tội. Vào game, em sẽ điều khiển nhân vật chặt chém đã tay. Game có tốc độ khá nhanh nên sẽ rất thích hợp để anh em rèn luyện khả năng phản xạ. Nếu anh em đang tìm một tựa game không tốn quá nhiều thời gian để cày cuốc thì không nên bỏ qua Ninja Alien Survival Arena. Cái tên tiếp theo, Cypher 007. Tựa game thuộc thể loại gián điệp hành động lén lút. Vào game, em sẽ được khám phá một thế giới thú vị cùng hàng loạt các nhiệm vụ thu thập thông tin với sự giúp đỡ của nhiều công cụ hỗ trợ như máy bay gián điệp vô cùng hiện đại. Bên cạnh việc đồng hành cùng với 007, anh em sẽ được gặp lại rất nhiều gương mặt quen thuộc ở trong series này, thông qua họ để thu thập được thêm nhiều thông tin bổ ích và quan trọng. Mặc dù là game gián điệp lén lút khá kén người chơi, nhưng Cypher 007 được trau chuốt rất kỹ cả về cốt truyện lẫn đồ họa siêu đẹp. Tất cả đã tạo nên một tựa game có chủ đề 007 rất đáng để chơi. Ngoài ra, Cypher 007 có lấy góc nhìn từ trên cao, cho anh em có cái nhìn toàn cảnh về khu vực cũng như hạn chế được tối đa việc đối mặt trực diện với kẻ thù. Game free to play nên anh em sẽ không phải tốn tiền để mua thêm bất cứ thứ gì để trải nghiệm. Strange Hill là tựa game nhập vai phiêu lưu được phát hành trong năm này và nhận được rất nhiều sự quan tâm của các game thủ. Game có đồ họa 3D vô cùng sắc nét, âm thanh vui nhộn tạo cảm giác thú vị, tò mò, thôi thúc anh em game thủ khám phá về những điều kỳ lạ xung quanh thị trấn bí ẩn. Là game nhập vai 3D nên Strange Hill sẽ có rất nhiều đồ vật có thể tương tác, sử dụng chúng và những nhiệm vụ khác nhau. Những câu đố trong game sẽ xuất hiện với tần suất ngày càng dày đặc nhưng lại không dễ. Ngoài ra, những nội dung, cải tiến hay các phiên bản cập nhật sẽ được liên tục update theo từng tháng, mang lại trải nghiệm lý thú cho game thủ và chắc chắn là không cảm giác quá nhàm chán. Và ngoài những skill được trang bị cho nhân vật, anh em cũng có thể thử vận may của mình bằng những màn gacha bùng nổ, thu thập được nhiều vật phẩm và phần thưởng có giá trị. Hiện tại, Strange Hill đã được phát hành miễn phí trên cả hai hệ điều hành iOS và Android. Và cuối cùng là cái tên Solar Mania. Tuy là tựa game được phát triển bởi một nhóm dân chưa chuyên, nhưng khi trải nghiệm anh em sẽ cảm nhận được từng khâu đồ họa, nội dung cho đến lối chơi của Solar Mania đều được chăm chút và đầu tư kỹ lưỡng. Game áp dụng gam màu nóng với những hiệu ứng hào nhoáng, độc đáo, đem lại những pha hành động mãn nhãn, mượt mà, không khác gì những game mobile online nặng đô hiện tại. Anh em sẽ được phiêu lưu qua những vũ trụ đầy mê hoặc, đồng thời giải phóng sức mạnh của bản thân nhằm tiêu diệt nhiều kẻ thù nhất có thể. Hiện tại, Solar Mania mang tới 11 thế giới với hơn 100 loại kẻ thù, 150 cơ chế độc đáo cho anh em tha hồ khám phá. Tham gia vào mỗi trận chiến, anh em cần đưa ra lựa chọn một trong 6 anh hùng với 6 khả năng bổ sung cùng nhiều nhân vật trợ giúp. Theo đánh giá của Subgame, Solar Mania đã thực sự tạo ra một môi trường công bằng cho cả những game thủ chuyên nghiệp lẫn những người chơi mới. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile offline đã được đánh giá cao trong năm nay. anh em tham khảo tải game nha. I be in my feelings, I'ma be fine.